cây xanh thắm dưới mái trường mến yêu. Có loài chim đang hót âm thầm tự như nói vì hạnh phúc tuổi thơ và cho đời thêm sức sống. Thầy dìu dắt chúng em với tấm lòng thiết tha. Khi bình minh hé sáng phố phường còn ngủ yên, khi giọt sương long lanh